Cho anh một chút hy vọng được không? Giống như anh thường mong. Sao em đang cần phải một người đó tốt hơn trong cuộc sống? Cho anh một chút hy vọng được không? Lý do anh vừa sống. Trái tim không còn đau vì giờ đã ra bao nhiêu mùa.